Hello, konnichiwa. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người cách origami nha. Hai tờ giấy à? Mình lấy hai tờ màu xanh nha. Đây, từ từ mình sẽ cái này mấy đứa để lại một cây khán vứt chặt cả bàn. Cho anh Long một cái. Đây, cho anh Long cái video này. Cho anh là kỷ niệm. Hướng dẫn luôn nhá. Không là không kịp. Ôi, Shiba, đợi tí chờ. Rồi đây, lấy một cái ở đây, lắp lại. Lại cầm thêm một phát nữa. Louis Vuitton. Look at me now, eyes on me. That I never left. Bring me the Arsenal. Okay, all die. I suck it just move. Gặp nữa hả? Gặp nữa sao cái kiếm của tôi nó chịu nổi trời. Mọi người nên dùng giấy mềm nha, mình đỡ dùng giấy cứng, nó cứng rồi. All charges. Thôi rồi.
Ok. Ôi trời ơi, gặp được cái lưỡi kiếm phần 1. Rồi xuyên đi em ơi. Ôi ôi, để tí. Lấy màu đỏ đi. Đây, chuẩn bị thêm 2 cái màu đỏ nữa nha. À, phải có cả keo nữa nha mọi người. Cái này không có keo là không làm được nha. Đây. Cái này giống xăng dưỡng của mình ghê. Bring me the Arsenal. Mình sẽ cắt cái phần màu đỏ thừa đi này. Mình sẽ bôi keo vào phần này để cố định nha mọi người. Rồi, super. You want more? Sorry buddy, it's over. Khổ ăn với con mèo. Không có nhà. Không đem mèo nó đuôi. Khi mình sẽ lấy mấy cái mảnh thừa mình cắt này. Gì vậy?
mình cần rất nhiều keo nha mọi người. Mình sẽ gặp cái đuôi kiếm luôn nhé. Nó mua keo đấy hợp lý. Sợ keo này không dính mà keo này nó dính phết. Dính lại cất. Ok, đấy vậy là xong nha mọi người ơi. Đây là cái kiếm của mình đã hoàn thành rồi nha. Đây mọi người có thể xem thì đây là cái kiếm của mình. Sau khi mình đã hoàn thành xong, mọi người có thể xem mình gấp để gấp theo nha. Bye bye, hẹn gặp mọi người video sau.